Ơi. Tí thế bạch. Vội. Vội là hỏng. Đâu bên này gỡ gỡ cá xong chưa mà bên này đã lên rồi. Nó lại Úi lê rồi. lê nhau ấy nhỉ. Lên đan nhau rồi. Có khi mình lên kia mình thả còn chưa đã đổ mồi Còn nó chưa đổ vào mồi ấy. đã vào cá rồi thì cá ăn như lợn nhá, hồ Đèo Lai các cụ. Quá lợn luôn đâu. Chỉ đi chỉ sướng đi xúc cá thôi, không cần đi câu. Đã nhóm nó lên một lúc xúc liên tội 10 con. Rồi, mắc ở trên cơ. Mắc ở trên cơ. Cho lên trên đi được ấy. Nó nhảy đi lắm. Nhảy đi đâu đi được cơ. Ăn lỗ đi tợ dép. Trơn. Con này đã sứt như con kia đâu không ạ? Đỏ đỏ nhưng mà nói chung lành rồi. Cá ăn như lợn. Chỉ có giờ lên đây chỉ có hóng nhìn đấy thôi. Chép. Chép. Chép ấy. Được. Vàng ống luôn. Rồi. Đây để em ra em vớt. Bình... Một lưới được á? Bình tĩnh nhá. Nó phải bác phải đưa lên thì em mới vớt được. Vâng. Rồi. Cảm ơn nhé. Có gì đâu đấy. Cũ à xem. Ôi, kép cũ. Chép cũ, chép cũ. Dâu dài cũ. Đúng rồi, kép cũ. Đẹp đấy. Không một lót xước nào luôn đấy. Vàng nhỉ. Vàng ống. Hồ Đèo Lai. Đấy, đi đi về kia về kiểu gì nó trả xuống luôn. Đẹp của cá đẹp quá. Thật luôn. Cá quá đẹp luôn này. Cá đẹp, cá vàng óng luôn. Yep. Rồi bắt đầu vào xích được rồi đấy nhỉ. Đâu sao luôn vất vả thế. À dây dù thôi, tưởng ấy, tưởng tưởng dây xích. Xích đâu? Em còn định chơi dây co đấy, đùa. Dây co mới tuyệt đỉnh ấy. Mẹ mới có được đàn hồi ấy. Quan trọng có hàng rồi là sướng rồi. Nhưng mà phải bỏ dây ra đấy. Đi qua cái chỗ đập tràn kia, đấy, ướt. Hồ Đèo Lai báo mất cá này. Cần thủ em út Huy Bảnh. Em út vào nghề sau là em út cái gì nữa. Ừ. Vẫn là gốc kè huyền thoại, bao giờ trở lên ổ lên hàng trước. Đáng lắm. Có vợt rồi gì? Thấy cá chưa? Chép chép. Vào ấy. Tự tự vớt được không? Không biết được không? Hạ vật thấp xuống nước đi, xỏ vào đầu chứ. Đấy. Đưa cần về nữa đi, ấy, hãy vật.
Linh to như trâu này, cá mới. À lô thằng này đưa cái vợt đây ta vợt cho. Ấy, đừng thế đi đấy. Ôi giời. Rồi, kéo vào tay. To mà, mới. Nhái cước ra nhấc lên. Con này to. Ai à, mẹ cái này vào chỗ này không là đi đấy anh ạ. Không, đi đâu vào hắn đâm hắn vào thịt. Chép mới đét. Quá vừa thả này. Đúng không? Đúng. Có anh biết. Không biết, anh ở đấy cơ mà. Đeo quên hộ thả cơ mà, chả biết. Sáu cân.